Không tin nổi, cặp đôi Tây tuyên bố Hà Nội đáng đi hơn nhiều thành phố ở châu Á. Xin chào các bạn đã quay trở lại với Blogger Việt Nam, nơi mình chia sẻ những câu chuyện thú vị. Nếu đây là lần đầu bạn ghé kênh, hãy nhớ ấn nút đăng ký, bấm cái chuông nhỏ nhỏ kế bên để cùng mình đi thêm nhiều chuyến hành trình đặc biệt nữa nhé. Và hôm nay, mình mang tới cho các bạn một câu chuyện nghe qua tưởng như đùa, nhưng lại hoàn toàn có thật. Một cặp đôi Tây lần đầu đặt chân tới Hà Nội, trải nghiệm vài ngày thôi mà đã mạnh dạn tuyên bố Hà Nội đáng đi hơn nhiều thành phố ở châu Á. Nghe có quá lời không? Bởi vì trong đầu nhiều người nước ngoài, Việt Nam vẫn bị gắn liền với những định kiến cũ, nào là ồn ào, lộn xộn, xe máy đông nghẹt, thậm chí kém phát triển. Nhưng rồi khi trực tiếp trải nghiệm, họ đã phải bật thốt, thực tế hoàn toàn khác. Thế nên hôm nay, mình sẽ dẫn các bạn đi lại hành trình của họ để xem cái gì đã khiến cặp đôi này thay đổi cái nhìn và đưa ra một lời khẳng định gây tranh cãi đến vậy. Và nhớ nhé, ở cuối video, mình sẽ hỏi lại ý kiến của chính bạn, liệu Hà Nội có thật sự hấp dẫn hơn Bangkok, Singapore hay thậm chí Tokyo không? Ấn tượng đầu tiên khi đặt chân đến Hà Nội. Ngay giây phút mở màn video, họ đã nói Welcome to Hà Nội, the capital of Vietnam. It is our very first time in this country. Xin chào Hà Nội, thủ đô của Việt Nam, đây là lần đầu tiên chúng tôi đến đây. Thú thật, nghe câu này thôi mà mình thấy như được tiếp thêm năng lượng. Người ta mới đặt chân xuống đất Việt thôi, mà mắt đã sáng rực, giọng đã tràn đầy phấn khích. Đặc biệt, điều làm mình bật cười là họ không đi riêng lẻ, mà kéo theo cả bố mẹ. Đúng nghĩa family trip, kiểu cặp đôi dẫn phụ huynh sang khám phá châu Á lần đầu tiên. Trên street, cà phê trứng, cà phê muối và cú thót tim chờ tàu. Điểm đến đầu tiên trong hành trình của cặp đôi Tây chính là phố đường tàu Hà Nội. Nghe thôi đã thấy hồi hộp rồi đúng không? Ở quê họ, đường tàu vốn là chỗ cấm bén mảng tới gần, ai mà đứng sát ray thôi là đủ để cảnh sát tuýt còi ngay lập tức. Vậy mà ở Hà Nội, hai bên đường ray lại biến thành những quán cà phê nhỏ xinh, khách du lịch ngồi nhâm nhi cà phê, trò chuyện, chờ đợi đoàn tàu chạy ngang như một phần của trải nghiệm. Họ gọi ngay hai món nổi tiếng, cà phê trứng và cà phê muối. Người chồng vừa nhấp một ngụm đã tròn mắt ngạc nhiên, trời, ngon thật sự. Vị béo ngậy của trứng, mùi thơm ngọt của sữa đặc, kết hợp lại thành một thứ đồ uống chẳng giống ở đâu. Người vợ thì thú nhận rằng bình thường không hề thích cà phê, nhưng hôm nay vì đi thì phải thử nên cũng ráng uống. Kết quả là vừa nhăn mặt, vừa cười, cuối cùng vẫn phải công nhận, cũng không tệ. Còn cà phê muối thì lúc đầu hơi gây sốc, vì ngụm đầu tiên vừa mặn, vừa ngọt, tưởng chừng sai, nhưng càng uống càng thấy hợp. Cả hai cùng gật gù, kỳ lạ thật, nhưng đúng là nó, work. Uống cà phê xong thì đến màn hồi hộp nhất, chờ tàu. Không khí trong quán thay đổi hẳn, bàn ghế được kéo sát tường, ai nấy đều căng mắt nhìn về phía xa. Anh chồng vừa cầm máy quay vừa reo lên, nó tới rồi kìa. Cả đoàn nhao nhao, trong đó có cả bố mẹ đi cùng, mặt ai cũng vừa háo hức vừa hơi run run. Đoàn tàu lao qua chỉ cách chỗ ngồi vài chục cm, gió rít mạnh làm tóc bay rối tung. Người vợ thì ôm miệng cười nửa đùa nửa thật, cảm giác này, sai thế nào ấy. Nói vậy thôi chứ rõ ràng họ đang tận hưởng một trải nghiệm mà ở bất cứ thành phố nào khác ở châu Á cũng khó có được. Ở Bangkok, Singapore hay Tokyo, không bao giờ có chuyện vừa nhấp cà phê vừa ngồi sát đường ray mà chờ tàu chạy qua. Chưa dừng ở đó, anh chồng còn tham gia một trò vui mà nhiều khách Tây lần đầu đến đây đều thích, đặt nắp chai lên đường ray để tàu cán dẹt, rồi giữ lại làm kỷ niệm. Vừa làm vừa cười, hy vọng tàu không chật bánh, nếu không thì nhớ xóa clip này đi nhé. May mắn là chẳng có chuyện gì cả, và sau vài giây hồi hộp, anh chàng đã nhặt lên một chiếc nắp phẳng lì, giơ cao khoe với cả nhóm như vừa tìm được báu vật. Điều thú vị là chính họ cũng thừa nhận, trải nghiệm này tuy có chút điên rồ, nhưng lại là khoảnh khắc khiến Hà Nội khác biệt hoàn toàn so với nhiều thành phố du lịch khác trong khu vực. Một nơi vừa náo nhiệt, vừa nguy hiểm một cách an toàn, vừa đủ hoang dã để khiến du khách phương Tây phấn khích, nhưng cũng đủ kiểm soát để không biến thành thảm họa. Đúng là chỉ có thể là Việt Nam. Chợ Đồng Xuân, thiên đường mua sắm và cú sốc hàng hiệu. Rời phố đường tàu với chiếc nắp chai dẹt trong túi, cặp đôi Tây và gia đình quyết định đi tiếp một điểm mà bất kỳ du khách nào cũng từng nghe qua, chợ Đồng Xuân. Ban đầu, họ tưởng tượng đây sẽ chỉ là một khu chợ nhỏ, bán vài món đồ lưu niệm đơn giản. Nhưng khi bước chân vào, cả nhóm gần như choáng ngợp. Ngôi chợ này to khủng khiếp và lịch sử thì lâu đời đến mức phải kể lại, được xây từ năm 1804, rồi chuyển chỗ, rồi bị cháy, rồi xây lại, và bây giờ thì đứng hiên ngang như một biểu tượng của Hà Nội. Người chồng vừa đi vừa háo hức kể, ở đây có hơn 2.000 gian hàng. Người vợ thì há hốc mồm khi thấy mỗi tầng một kiểu,
Tầng 1 thì quần áo, giày dép, phụ kiện, nhiều món thậm chí đến từ Trung Quốc. Tầng 2 lại toàn vải vóc, sặc sỡ đủ màu. Còn tầng 3 thì bỉm sữa, đồ em bé chất đầy. Đi đâu cũng thấy biển người chen chúc. Và điều khiến cả gia đình Tây vừa buồn cười vừa lúng túng, hàng hiệu giả. Từ Louis Vuitton đến Chanel, từ Gucci đến Prada, tất cả đều hiện diện, công khai, không cần giấu giếm. Anh chồng vừa cười vừa thừa nhận, công nhận, giả nhưng mà nhìn, khá là thật. Đúng kiểu trải nghiệm tranh cãi, ở một số nước, chuyện này là phạm pháp, nhưng ở Hà Nội thì lại trở thành một nét đặc trưng rất đời thường. Đặc sản ăn vặt, rẻ bất ngờ, ngon khó tin. Đi chợ thì tất nhiên phải ăn vặt, và thế là họ bắt đầu thử hàng loạt món mà giá nghe qua khiến cả nhóm suýt rớt cằm. Đầu tiên là xoài sấy, chua chua, ngọt ngọt, nhai giòn giòn. Người mẹ chồng thử một miếng rồi cười khì, ngon quá, phải mua thêm mang về. Rồi đến nước chanh leo tươi mát, đi vài vòng chợ thấy mấy cô bán hàng rong cứ kiên trì mời, cuối cùng họ cũng chịu mua, và vừa uống vừa gật gù, đúng là đáng. Nhưng cú oa nhất chính là bánh rán, hay như họ gọi vui là Duff Buns. Nhìn bề ngoài thì đơn giản, tròn nhỏ, giòn giòn. Nhưng khi cắn vào thì bên trong dẻo, thơm, có nhân hơi giống đậu xanh hay chickpea. Và quan trọng, giá chỉ 5.000 đồng một cái. Người chồng vừa nhai vừa bật cười, trời ơi, cái này mà ở Canada chắc phải $2 một viên mất. Điều thú vị là chỉ vài món ăn vặt nhỏ thôi cũng đủ làm cả nhóm thay đổi cái nhìn. Trước khi đến, họ nghĩ Việt Nam có thể chỉ có những món ăn đường phố rẻ tiền, chất lượng chưa chắc đã ngon. Nhưng thực tế, chính những món bình dân ấy lại trở thành điểm nhấn khó quên. Xe máy và cú sốc văn hóa giao thông. Đi dạo quanh chợ, họ bắt đầu để ý một điều, xe máy xuất hiện ở khắp nơi. Người chồng lắc đầu cười, ở Hà Nội có tới 5 triệu chiếc xe máy. Nghe số thôi đã thấy chóng mặt. Và rồi anh nhấn mạnh thêm, nghe nói đến năm 2030 sẽ cấm xe máy trong nội đô. Thật khó tin, vì rõ ràng người dân dựa vào nó quá nhiều. Đối với khách Tây, giao thông Việt Nam vốn nổi tiếng nguy hiểm trong lời đồn. Nhưng sau vài ngày đi bộ, sang đường, quan sát, họ lại nhận xét khác, ồn ào thật, hỗn loạn thật, nhưng tất cả đều có trật tự riêng. Và quan trọng hơn, chẳng ai hầm hè, chẳng ai tức giận, tất cả chỉ đơn giản là cùng nhường nhau mà đi. Bánh mì, món ăn quốc tế nhưng rất Việt Nam. Rời chợ Đồng Xuân, cả nhóm ghé ngay một tiệm bánh mì nổi tiếng. Người bán vừa làm vừa thoăn thoắt nhét đủ thứ, thịt, pate, rau thơm, dưa leo, chút nước sốt cay cay. Anh chồng cắn một miếng, mắt sáng lên, oa, ima fan. Và rồi họ kể thêm, hóa ra bánh mì cũng bắt nguồn từ thời Pháp, nhưng được người Việt biến tấu thành phiên bản riêng, vừa rẻ, vừa ngon, vừa đầy đủ hương vị. Đây không còn là một chiếc sandwich đơn giản, mà là cả một biểu tượng ẩm thực. Người vợ vừa ăn vừa bật cười, thế này thì bảo sao mọi người nói bánh mì Việt Nam ngon nhất thế giới. Như vậy, chỉ trong vòng vài tiếng đi chợ, ăn vặt, nhìn xe cộ, trải nghiệm bánh mì, cặp đôi Tây đã liên tục thay đổi suy nghĩ. Họ đến với một loạt định kiến, hàng giả nhiều, đồ ăn rẻ nhưng kém chất lượng, giao thông nguy hiểm. Nhưng kết quả, tất cả đều bị chính Hà Nội bẻ gãy bằng những trải nghiệm chân thật, gần gũi và đầy thú vị. Phở mẹ chồng, một tô phở, một câu chuyện. Sau khi lang thang cả buổi chiều, cả nhóm bắt đầu đói bụng. Và như mọi du khách lần đầu đến Hà Nội, họ không thể bỏ qua món phở. Nhưng thay vì tìm đến quán sang chảnh có view lung linh, họ lại được dẫn tới một tiệm phở nhỏ có cái tên nghe cực kỳ, gia đình, phở mẹ chồng. Vừa nghe cái tên thôi, cả nhóm đã cười phá lên. Người chồng thì đùa, ở quê tôi, mother-in-law, mẹ chồng, thường đáng sợ lắm, mà ở đây lại được gắn với món ăn ngon nhất. Nhưng khi tô phở bốc khói nghi ngút được bưng ra, cả nhóm lập tức im lặng để thưởng thức. Cái cảm giác húp muỗng nước dùng đầu tiên khiến ai cũng phải gật gù. Nước trong mà đậm, thịt nhiều, rau tươi, lại thêm miếng quẩy giòn giòn. Người vợ thốt lên, the broth is so good. Và bất ngờ hơn nữa, chính bà chủ quán, cũng chính là mẹ chồng trong tên gọi, lại trực tiếp đứng bếp. Anh chồng vừa ăn vừa cười ngại, không biết có vô lễ không, nhưng tôi muốn khen thẳng bà ấy ngay tại chỗ, phở ngon tuyệt. Thế là cả quán rộn ràng tiếng cười. Một lời khen chân thành từ khách Tây, vừa đáng yêu vừa thể hiện sự công nhận dành cho ẩm thực Việt Nam. Từ ngờ vực đến yêu thương. Ngồi bên hồ, ngắm dòng người qua lại, cặp đôi Tây bắt đầu trò chuyện sâu hơn với bố mẹ mình. Họ chia sẻ rằng trước khi đến Việt Nam, nhiều bạn bè từng cảnh báo, coi chừng lạc hậu, coi chừng nguy hiểm, coi chừng không sạch sẽ. Nhưng trải nghiệm thực tế ở Hà Nội lại hoàn toàn khác. Họ cảm thấy an toàn, người dân thân thiện, món ăn thì tuyệt vời.
Cái mà họ tìm thấy ở Hà Nội không chỉ là một điểm đến du lịch, mà là sự gắn kết, từ những quán cà phê nhỏ, những nụ cười mời chào, cho đến bát phở nóng hổi. Đêm Hà Nội khép lại trong tiếng cụng ly giòn tan và ánh mắt rạng rỡ của cả gia đình. Một ngày thôi, nhưng đủ để họ mạnh dạn thốt lên câu nói gây tranh cãi, Hà Nội đáng đi hơn nhiều thành phố ở châu Á. Chùa Trấn Quốc, chiều sâu văn hóa và bất ngờ về lòng hiếu khách. Ngày hôm sau, cả nhóm bắt đầu hành trình mới bằng việc ghé thăm chùa Trấn Quốc, ngôi chùa cổ nhất ở Hà Nội. Ngay khi bước vào cổng, họ đã trầm trồ, beautiful, so peaceful. Điều khiến cặp đôi Tây thích thú không chỉ là kiến trúc cổ kính, mà còn là những chi tiết nhỏ mang đậm nét văn hóa Á Đông. Họ ngạc nhiên khi thấy người dân mua chim, cá ở ngoài cổng, rồi mang vào chùa phóng sinh như một cách tạo phúc. Người vợ thì tò mò, ồ, đây là cách người Việt gieo thiện nghiệp sao? Thật đặc biệt. Một điểm đáng chú ý là chuyện trang phục. Anh chồng chuẩn bị sẵn một chiếc quần dài, dù trời khá nóng, vì đọc trên mạng rằng khi vào chùa không nên mặc quần ngắn. Anh vừa mặc vừa cười, ở nhà tôi chưa từng nghĩ sẽ chuẩn bị như thế này khi đi du lịch. Nhưng đây là sự tôn trọng văn hóa, và thật ra, tôi thấy, cool đấy chứ. Đây là một sự phá vỡ định kiến nữa, nhiều khách Tây thường sợ bị làm khó bởi quy định văn hóa, nhưng thực tế, người Việt lại rất nhẹ nhàng, chỉ cần du khách có chút tôn trọng. Chính điều đó khiến họ cảm nhận được sự hiếu khách và khoan dung của Hà Nội. Phố cổ Hà Nội, 36 phố phường, lộn xộn mà quyến rũ. Buổi chiều, cả nhóm đi bộ quanh khu phố cổ. Ngay lập tức, họ nhận ra nơi đây chẳng giống bất kỳ thành phố hiện đại nào ở châu Á. Mỗi con phố lại chuyên một mặt hàng riêng, phố bán đồ kim khí, phố bán quần áo, phố bán đồ trang trí tiệc tùng. Anh chồng vừa quay vừa cười, ITS Charles, bắt ITS Organized Charles, nghe thì hỗn loạn, nhưng thật ra có trật tự. Người vợ thì thốt lên, nó sống động đến mức tôi muốn bị lạc luôn ở đây. Đặc biệt, trải nghiệm sang đường mới là một thử thách đáng nhớ. Họ kể rằng ở quê nhà, muốn qua đường thì phải chờ đèn xanh, còn ở Hà Nội, chỉ cần bước xuống, đi đều nhịp, xe máy tự khắc tránh. Bà mẹ đi cùng vừa cười vừa run, ôi trời ơi, tôi thấy mình như trong trò chơi điện tử. Nhưng cuối cùng, cả nhóm sang đường thành công mà không hề hấn gì. Và đó cũng chính là cái duyên mà chỉ Hà Nội mới có. Một lần nữa, định kiến giao thông kinh hoàng lại bị hóa giải. Thay vì nguy hiểm, họ cảm thấy đây là một phần bản sắc, một trải nghiệm có một không hai. Sau tất cả những trải nghiệm, từ việc run run ngồi cà phê sát đường tàu, nhặt chiếc nắp chai dẹt làm kỷ niệm, cho đến chen chúc trong chợ Đồng Xuân, nhấm nháp từng miếng bánh rán 5.000 đồng, rồi thưởng thức tô phở mẹ chồng nóng hổi, hay lang thang trong phố cổ 36 phố phường, cuối cùng, cặp đôi Tây đã thốt lên một câu khiến nhiều người sửng sốt. Hà Nội đáng đi hơn nhiều thành phố ở châu Á. Đây chắc chắn là một lời tuyên bố gây tranh cãi. Người thì đồng tình, người thì sẽ phản bác. Có người cho rằng Bangkok sôi động hơn, Singapore hiện đại hơn, Tokyo trật tự hơn. Nhưng hãy thử nghĩ xem, điều gì mới thực sự khiến một thành phố trở thành nơi đáng đi? Phải chăng không chỉ là những tòa nhà chọc trời, không chỉ là hệ thống tàu điện tiện lợi, mà còn là cái chất, cái hồn của nơi đó? So với Bangkok, Hà Nội có thể nhỏ hơn. So với Singapore, Hà Nội có thể kém phần hiện đại. So với Tokyo, Hà Nội chắc chắn chưa thể trật tự bằng. Nhưng chính sự chưa hoàn hảo ấy lại tạo nên một bản sắc riêng, một sức hút mà nhiều thành phố hiện đại khó lòng sao chép. Cặp đôi Tây kia đâu có nói Hà Nội là thành phố hoàn hảo nhất. Họ chỉ khẳng định một điều giản dị, Hà Nội đáng để đi, đáng để trải nghiệm và đáng để quay trở lại. Và nếu nhìn từ góc độ ấy, chúng ta, những người Việt, hoàn toàn có quyền tự hào. Vậy nên, mình muốn hỏi bạn, những người đang xem video này, bạn nghĩ sao? Liệu Hà Nội có thực sự đáng đi hơn nhiều thành phố ở châu Á như cặp đôi Tây khẳng định không? Hay bạn cho rằng đó chỉ là cảm xúc bột phát của một chuyến đi đầu tiên? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé, bởi chính bạn mới là người hiểu rõ nhất cái chất của Hà Nội, cái hồn của Việt Nam. Và biết đâu, khi chúng ta cùng nhau kể lại câu chuyện này, thế giới sẽ dần nhận ra rằng Hà Nội không chỉ là một điểm đến du lịch, mà là một nơi chạm đến trái tim. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng tiếp tục khám phá những góc nhìn mới mẻ từ cả người Việt và bạn bè quốc tế.